Mới đây, nhóm khoa học gia Mỹ khẳng định có một cấu trúc dạng bong bóng kỳ lạ đang bọc lấy hệ mặt trời của chúng ta. Bong bóng này hoàn toàn không có nghĩa ẩn dụ, nó là bong bóng thật, theo nghĩa đen, với khẳng định từ giáo sư thiên văn học Meraviel Offer từ Đại học Khoa học và Nghệ thuật Boston và Trung tâm Vật lý Vũ trụ thuộc Đại học Boston, người dẫn đầu nghiên cứu. Giáo sư Offer và các cộng sự đã sử dụng một mô hình máy tính đặc biệt kết hợp với dữ liệu từ tàu Voyager 1 của NASA. Theo nhà vật lý thiên văn James Dirac từ Đại học Maryland, Mỹ, thành viên nhóm nghiên cứu cho biết, cấu trúc bong bóng này do mặt trời tạo ra bằng các tia phản lực mạnh mẽ, bảo vệ các hành tinh bằng cách ngăn các tia vũ trụ khốc liệt trong thiên hà đi vào nhật quyển. Mô hình của họ cho thấy các hạt hydro trung tính phát ra ở khu vực bên ngoài hệ mặt trời đóng vai trò quan trọng trong việc hình thành bong bóng nhật quyển này. Tia phản lực của mặt trời đụng độ với các tia vũ trụ trong thiên hà tạo nên một cấu trúc như tường thành, vô hình và ổn định, khiến các tia vũ trụ phải uốn mình né tránh nhật quyển. Hình dáng của bong bóng này vẫn gây tranh cãi, dù nhiều nhóm nghiên cứu khác cũng đang cố chứng minh sự tồn tại của nó. Nhóm nghiên cứu của giáo sư Offer cung cấp một hình ảnh một bong bóng méo mó, trong khi một số mô hình khác từ các nhóm nghiên cứu khác cho thấy nó có thể có hình dáng thuôn dài hơn hoặc có đuôi như sao chổi. Phát hiện thế giới khổng lồ, thách thức hiểu biết của các nhà khoa học. Nếu đặt cạnh hệ mặt trời, toàn bộ mọi thứ trong thế giới ngoài hành tinh vừa được tìm thấy sẽ trông như những gã khổng lồ trong thần thoại, thách thức các nguyên lý về sự hình thành hành tinh. Đó là một hệ sao đôi mang tên B Centauri, sở hữu một hành tinh khổng lồ mang tên B Centauri B, nằm cách chúng ta 325 năm ánh sáng, được phát hiện bởi nhóm khoa học gia từ Đại học Stockholm, Thụy Điển. Hai ngôi sao trong hệ sao này vô cùng khổng lồ, có tổng khối lượng gấp 10 lần mặt trời của chúng ta, một ngôi sao vốn đã thuộc hàng to lớn trong vũ trụ. Hai ngôi sao quay gần nhau đến nỗi ban đầu bị lầm tưởng là một. Hành tinh B Centauri B cũng vĩ đại không kém cạnh, nó có khối lượng gấp 10,9 lần khối lượng của sao Mộc và gấp tới 3.466 lần trái đất. Nó quay cách cặp sao mẹ tới 566 đơn vị thiên văn, một đơn vị thiên văn bằng khoảng cách từ mặt trời đến trái đất. Cho dù ở rất xa, nhưng vì ngôi sao mẹ quá sáng và hành tinh cũng rất to, nên nó đã đủ rõ ràng để các nhà khoa học chụp được. Theo nhà thiên văn học Gayatri Viswanath, một trong các tác giả đứng đầu nghiên cứu mô tả, hành tinh B Centauri B là một thế giới có môi trường hoàn toàn khác với những gì chúng ta trải nghiệm ở đây, trên trái đất và trong hệ mặt trời. Đó là một môi trường khắc nghiệt, bị chi phối bởi một bức xạ cực lớn, nơi mọi thứ đều có quy mô khổng lồ. Chính khoảng cách xa khủng khiếp với cặp sao mẹ đã giúp hành tinh khổng lồ không bị bốc hơi bởi bức xạ khủng khiếp từ những người mẹ vĩ đại và hung dữ này. Cho dù được cho là khó có khả năng sinh sống, nhưng thế giới khổng lồ đem đến nhiều điều thú vị khác. Trước đây, giới thiên văn cho rằng tất cả các hành tinh hình thành theo mô hình bồi tụ lõi, là trong đám mây phân tử, ngôi sao hình thành và bắt đầu trở thành một cái xoáy hút vật chất về phía mình, dẫn đến một ngôi sao trẻ mang đĩa khí bụi khổng lồ. Qua thời gian, đĩa khí bụi này dần bồi tụ thành những hành tinh. Hành tinh càng lớn, đĩa khí bụi càng vơi dần, hẹp dần, và kết quả là một hệ sao trong lành như hệ mặt trời. Nhưng siêu hành tinh vừa được phát hiện nằm quá xa sao mẹ để có thể hình thành theo mô hình trên. Do đó, đã đến lúc các nhà thiên văn cần xem xét lại các mô hình hình thành hành tinh đã biết. Hai vật thể nuốt sống nhau tiết lộ sự thật đáng kinh ngạc. Các nhà khoa học cuối cùng đã quan sát được hai vật thể đặc biệt, lý giải cho những ngôi sao kỳ dị như bóng ma, một bước tiến hóa đặc biệt trong các hệ sao đôi. Nghiên cứu mới tập trung vào những ngôi sao lùn trắng đặc biệt. Khi những ngôi sao như mặt trời cạn năng lượng, chúng sẽ bùng lên thành sao khổng lồ đỏ, và sau đó sụp đổ thành một vật thể nhỏ bé bằng trái đất, nhưng nặng trung bình đến 1,4 lần mặt trời. Nhưng đôi khi các nhà khoa học bắt gặp dạng sao lùn trắng kỳ lạ, chỉ bằng 1/8 đến 1/3 khối lượng mặt trời, giống như bị một quái vật nào đó hút rỗng ruột. Chúng được gọi là ELM. Điều này phá vỡ hoàn toàn các lý thuyết thiên văn trước đó, bởi để một ngôi sao mất đi khối lượng nhiều đến vậy, nó cần một thời gian rất dài, dài hơn nhiều so với tuổi thọ 13,8 tỷ năm hiện tại của vũ trụ. Vì vậy ELM như đến từ một vũ trụ khác, nó già hơn, gây nỗi khó hiểu lớn cho các nhà khoa học. Sử dụng dữ liệu từ hai siêu kính viễn vọng Gaia và ZWiki,
Nhóm nghiên cứu dẫn đầu bởi nhà thiên văn học Karim El-Badrai từ Trung tâm Vật lý Thiên văn Harvard and Smithsonian đã lựa chọn ra 50 sao lùn trắng ở giai đoạn đang biến đổi. Sau đó, nhờ vào kính thiên văn sen tại đài quan sát Lick, họ tiếp tục chọn ra 21 ngôi sao thuận lợi để quan sát nhất. Trước đó, các nhà khoa học đã nhận thấy sao lùn trắng trong hệ sao đôi, thường là ma cà rồng, liên tục hút vật chất từ người bạn đồng hành cho đến khi cả hai cùng nổ tung, bởi một bên vì cạn kiệt, còn một bên thì quá no. Tuy nhiên lần này, các nhà thiên văn đã quan sát được một quá trình đảo ngược. Một số sao lùn trắng khi đạt đến độ no nhất định, nhưng khi chưa kịp bùng nổ đã bị ngôi sao đồng hành ăn thịt ngược lại. Ngôi sao đồng hành đôi khi quá mạnh mẽ, nên khiến sao lùn trắng bị mất nhiều vật chất còn hơn số chúng đã hút được, biến thành một bóng ma thực sự, một xác chết sao cực nhẹ. Sóng thần khí xoáy kỳ lạ khổng lồ trong các siêu hố đen. Khí thoát ra khỏi lực hấp dẫn của các hố đen siêu lớn được cho là có thể tạo thành sóng thần trong không gian. Trong một nghiên cứu mới do NASA tài trợ, các nhà vật lý thiên văn đã sử dụng các mô phỏng máy tính để mô phỏng môi trường xung quanh các hố đen siêu lớn trong không gian sâu. Họ phát hiện ra rằng có thể có những cấu trúc khổng lồ giống như sóng thần hình thành gần những hố đen này. Về cơ bản, đây là những bức tường khí xoáy khổng lồ thoát ra khỏi lực hút cường độ cao của hố đen trong gang tấc. Dựa vào điều này, các nhà nghiên cứu thậm chí còn cho rằng các hố đen siêu lớn có thể là nơi chứa các cấu trúc giống như sóng thần lớn nhất trong vũ trụ. Theo Daniel Proga, một nhà vật lý thiên văn tại Đại học Las Vegas, Nevada tuyên bố, trong nghiên cứu này, các nhà nghiên cứu đã xem xét kỹ môi trường kỳ lạ xung quanh các hố đen siêu lớn và cách các chất khí tương tác với bức xạ đó. Các hố đen siêu lớn đôi khi có các đĩa khí và vật chất lớn xoay quanh chúng, nuôi chúng theo thời gian, trong một hệ thống kết hợp được gọi là nhân thiên hà đang hoạt động. Tác giả chính Tim Waiter, một nhà nghiên cứu sau tiến sĩ, đồng thời là một nhà khoa học khách mời tại phòng thí nghiệm quốc gia Los Alamos ở New Mexico cũng cho biết, bầu khí quyển của đĩa khí quay xung quanh hố đen có thể bắt đầu hình thành các sóng khí và vật chất, cộng thêm các luồng gió thổi ra do bức xạ tia X đẩy ra, các sóng khí này có thể phát triển thành sóng thần khí xoáy khổng lồ. Các nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng những sóng khí xoáy này có thể kéo dài tới 10 năm ánh sáng ở phía trên đĩa. Một khi các cấu trúc giống như sóng thần này hình thành, chúng sẽ không còn chịu tác động của lực hấp dẫn của hố đen nữa. Nghiên cứu này đi ngược lại các lý thuyết trước đây cho rằng các đám mây khí nóng gần hạt nhân thiên hà đang hoạt động để hình thành một cách tự phát do chất lỏng không ổn định. Nghiên cứu này cũng mâu thuẫn với quan điểm trước đây, khi cho rằng từ trường là cần thiết để di chuyển khí mát hơn từ một đĩa khí xung quanh một hố đen siêu lớn.